Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đến với kênh Tú Vân Cooking. Hôm nay Tú Vân Cooking vào bếp làm bánh mì khoai lang tím. Khoai lang tím mình rửa thật sạch phần vỏ. Rồi để ráo nước. Mình cắt lát mỏng. Sau đó mình hấp khoai trong khoảng 15 phút cho khoai chín mềm. Chờ cho khoai nguội bớt, mình lột bỏ phần vỏ. Mình nghiền thật nhuyễn. Sau khi cân lấy lượng khoai cần dùng, mình để vào ngăn mát tủ lạnh cho thật lạnh trước khi nhồi với bột. Mình rây mịn bột mì. Thêm đường. Thêm men. Thêm muối. Bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình cho khoai lang đã để thật lạnh vào. Trộn cho thật đều. Thêm sữa đã để thật lạnh vào. Trộn cho thật đều. Thêm trứng gà đã để thật lạnh vào. Rồi cũng trộn cho thật đều. Kế tiếp thêm sữa đặc có đường cũng đã để thật lạnh vào. Trộn cho các nguyên liệu thật hòa quyện thì dừng lại. Vét sạch thành âu. Đậy kín mặt bột. Mình để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh trong 20 phút. Sau thời gian nghỉ, mình bắt đầu nhồi bột với tốc độ thấp nhất. Mình cho từ từ bơ lạc đã để lạnh mềm vào, nhồi đều. Khi bơ gần tan hết thì mình tăng dần lên tốc độ trung bình thấp. Lúc này nếu nhiệt phòng khoảng 26 độ C đủ giữ lạnh cho bột thì mình sẽ tăng dần lên tốc độ trung bình cao rồi lên đến mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thạch âu kéo được màng mỏng. Thời gian nhồi bột lúc này khoảng 30 phút. Còn nếu nhiệt phòng trên 28 độ C thì sau khi bơ tan hết, mình nhồi thêm khoảng 5 phút nữa rồi dừng lại. Vét sạch thành âu. Đậy kín mặt bột rồi để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh 30 phút cho bột lạnh sâu. Sau 30 phút mình tiếp tục nhồi bột, cũng bắt đầu từ tốc độ thấp nhất, mình tăng dần lên tốc độ trung bình thấp, dần dần lên mức độ trung bình cao, rồi lên đến mức cao nhất.
Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu, kéo được màng mỏng. Thời gian nhồi bột lúc này cũng khoảng 30 phút. Bột nhồi đạt phải mịn màng, bóng mượt, sờ mát lạnh, không bị nóng. Và quan trọng là phải kéo được màng mỏng. Mình xoa bột áo chống dính hai tay. Lấy bột khỏi âu, vê tròn thành khối. Để bột vào âu, đậy kín mặt bột rồi để bột vào nơi mát mẻ. Mình ủ cho đến khi bột nở gấp đôi. Bột nở đạt là khi vết lõm không đàn hồi. Mình đắm xẹp các bóng khí lớn. Sau thời gian ủ, bột có rất nhiều rễ tre nên cả khối bột rất dai xốp. Mình chia bột thành 12 phần bằng nhau. Lưu ý các bạn là trong suốt quá trình thao tác, mình luôn đậy kín các viên bột bằng một cái khăn ẩm mỏng, cũng như luôn dùng bột áo để chống dính cho bột. Mình vê sơ từng phần bột. Để bột vào khay, rồi cho bột nghỉ 15 phút. Nếu nhiệt phòng làm cho bột nở nhanh thì mình sẽ để khay bột vào ngăn mát tủ lạnh cho bột chậm nở. Mình chuẩn bị 12 khuôn giấy cupcake và 12 phần mứt trái cây để làm nhân bánh. Các bạn có thể dùng các loại mứt trái cây tùy thích. Mình dùng mứt khóm để làm nhân. Mình bắt đầu tạo hình bằng cách cán từ từ miếng bột thành miếng bột mỏng hình tròn, đường kính khoảng 12 cm. Mình ấn xẹp các bóng khí ở rìa bột. Cắt 4 đường chia rìa bột thành 4 phần bằng nhau. Mình chừa phần giữa bột vừa đủ để gói phần nhân. Đặt nhân mứt lên chính giữa, mình lần lượt ốp sát 4 rìa bột với nhân, tạo thành một nụ hồng xinh xinh. Rồi mình để gọn bột vào khuôn giấy cupcake. Sau đó xếp vào khuôn. Nếu nhiệt phòng làm cho các khuôn bột trước sau nở không đồng đều nhau thì mình để khay bột vào ngăn mát trong khi tạo hình. Sau khi đã tạo hình xong, mình đậy kín mặt bột. Ủ cho bột nở đầy khuôn giấy cupcake thì chuẩn bị nướng bánh. Cũng có thể ủ bột trong ngăn mát qua đêm để cho các phần bột nở đồng đều nhau. Đây là bột mình đã ủ 18 tiếng trong ngăn mát. Bột chưa nở đạt nên mình tiếp tục ủ ở nhiệt độ phòng cho đến khi bột nở đạt. Khi bột đã nở đầy khuôn cupcake thì mình làm nóng lò 20 phút, nhiệt độ 180 độ C 2 lửa. Mình khuấy tan một lòng đỏ trứng gà. Các bạn có thể thêm một muỗng sữa tươi không đường để dễ quét mặt bánh ha các bạn. Sau khi đã phết trứng,
mình phun sương nước lên mặt bánh rồi đưa khay bánh vào lò. Khay bánh được đặt giữa lò và nướng bánh với nhiệt độ 180 độ C trong 30 phút 2 lửa. Do nhiệt lò mình không đều nên sau khi nướng bánh khoảng 20 phút, mình trở khay bánh để cho mặt bánh được chín vàng đồng đều. Bánh chín, mặt bánh vàng nâu, mình mở hé cửa lò để hạ nhiệt từ từ rồi mới đưa khay bánh ra ngoài. Ngay lập tức mình chuyển bánh lên rắc để làm nguội bánh. Bánh ăn nóng hay ăn nguội đều ngon, với vỏ bánh xốp nhẹ mềm và nhân mứt chua ngọt. Và ăn bánh mới trong ngày là ngon nhất nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy thích, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ Tú Vân Cooking. Đồng thời hãy nhấn nút chuông kế bên để nhận thông báo khi có video mới các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào.